Bạn có bao giờ nói chuyện với một người kế toán mà họ bắt đầu nói chuyện theo cái kiểu là nợ như thế này có cái kia, hoặc là debit cái này, credit cái kia, và bắt đầu bạn rối lên tại bạn không hiểu là họ đang nói về cái gì nữa, đúng không? Thì đó là họ đang nói về một cái thuật ngữ được gọi là double entry accounting hay là double entry bookkeeping. Đối với người không phải trong ngành kế toán thì nghe những cái này nó rất là tiền đình, nó rất là khó hiểu. Ngay cả đối với những các bạn kế toán mà mới ra trường đó, khi mà chúng ta chưa thực sự hiểu, chúng ta chưa thực sự được làm một công việc kế toán, thì chúng ta cũng sẽ rất là dễ bị lộn giữa debit với credit hay là nợ với có. Thì trong tiếng Việt, double entry accounting được gọi là bút toán kép. Chữ bút toán kép thì nó sẽ gồm là cái debit với credit. Debit trong tiếng Việt là có và credit trong tiếng Việt là nợ. Thì trong cái bài hôm nay mình muốn giới thiệu một cách ngắn gọn và dễ hiểu nhất cho các bạn về cái thuật ngữ này. Thì khi mà các bạn mới nghe thì nó có vẻ rất là cao siêu, nhưng mà thực ra double entry accounting nó rất là đơn giản. Nó chỉ có một cái nguyên lý của nó là các bạn chỉ cần nhớ là trong bất kể một cái giao dịch nào đó, nó cũng sẽ tạo ra hai entries, hai cái journal entry trong cái sổ kế toán của chúng ta ha. Thì đó là tại sao nó gọi là double. Double có nghĩa là hai. Hai, nhưng mà hai này nó không có nghĩa là hai dòng không nha. Thì cái đó chúng ta sẽ được thấy kỹ hơn trong những cái ví dụ sau này. Chúng ta chỉ cần nhớ là cái double nó có nghĩa là gì? Là một bên lúc nào một cái giao dịch nó cũng phát sinh ra một bên gọi là debit, viết tắt là chữ DNR, và một bên là credit, viết tắt là chữ CR. Debit có nghĩa là cộng vào và credit có nghĩa là trừ đi. Và cái việc mà mình cộng vào bao nhiêu với trừ đi bao nhiêu lúc nào nó cũng phải bằng nhau, có nghĩa là mình cộng vào 100 thì mình cũng phải trừ đi 100 ở đâu đó. Chứ không thể nào mà trong một cái giao dịch nó phát sinh mà mình cộng 100 vào tài khoản này nhưng mà mình lại trừ đi có 90 ở một tài khoản khác, là nó không có bằng nhau. Nếu mà sau khi xem xong cái video này các bạn vẫn chưa hiểu cái khái niệm này thì mình muốn là các bạn cũng đừng có quá lo lắng ha. Tại vì cái này ngay cả mình sau khi học ACCA ra, cái ngày đầu tiên đi làm mình cũng chới với khi mà cái anh sếp ảnh giải thích công việc mà mình cần phải làm. Thì cứ xem cái video này cho biết thôi để hiểu được khái niệm debit với credit mà mình dùng ở những cái video sau. Và mình chuẩn bị cái video này mục đích cũng chỉ là sau này khi mà các bạn muốn nhớ lại nhanh á thì các bạn chỉ cần quay lại cái video để xem được những cái luật ở phía sau ha. Chị giới thiệu sơ về cái cách làm double entry accounting này là được tạo ra bởi hai nhà thương gia người Ý tên là Amatino và Luca. Nếu mà các bạn muốn tìm hiểu hơn về hai anh đẹp trai này thì cứ lên Google mà tìm nha. Đây là phần quan trọng nhất của video này, đó là các cái luật debit và credit. Thì nếu mà các bạn nhớ trong cái video mình giải thích về chart of account thì trong chart of account chúng ta sẽ có 4 loại tài khoản là asset là tài sản, liability và equity là nợ, và vốn đầu tư. Vốn đầu tư và thực ra nó cũng là một loại nợ nha, bởi vậy nó được xếp loại chung với lại liability. Income là doanh thu, tất cả những cái gì mà chúng ta thu vào, và expenses là tất cả những chi phí chúng ta phải bỏ ra trong quá trình kinh doanh. Thì 4 loại tài khoản này nó sẽ có 4 cái luật riêng để đi theo nó khi mà mình nói về debit và credit. Đối với tài sản, khi mà chúng ta debit thì chúng ta sẽ tăng cái tài sản của chúng ta đi, và chúng ta credit có nghĩa là chúng ta giảm cái tài sản của chúng ta xuống. Đối với liability thì nó ngược lại so với tài sản. Khi mà debit có nghĩa là mình giảm cái nợ của mình đi, khi mà mình credit có nghĩa là mình tăng cái nợ của mình lên ha.
Income segment nó là một các cái tài khoản thuộc về cái income thì nó là các cái tài khoản thuộc về cái income segment của chúng ta. Thì các bạn chỉ cần nhớ một cách nhớ được 4 cái luật này á, là luật ở trong income segment thì nó lại ngược lại so với balance sheet. Các bạn thấy thì thường mình nghĩ là khi mà mình có doanh thu thì mình debit doanh thu thì mình sẽ tăng doanh thu của mình lên, đúng không? Không, nhưng mà tại vì cái quy luật này nó sẽ ngược với balance sheet nên nó sẽ kiểu như thế này. Khi mà chúng ta debit á thì chúng ta lại giảm doanh thu của chúng ta đi. Còn credit thì mới là tăng doanh thu ha. Thì đối với expense cũng vậy. Expense khi mà chúng ta debit á, là chúng ta tăng chi phí và credit giảm chi phí. Đến đây là bắt đầu rối lắm rồi, đúng không? Thì nếu mà các bạn nhìn kỹ lại đó, mặc dù là nó có 4, giống như là nó có 4 cái luật riêng ở đây, nhưng mà thật ra nếu mà nhìn kỹ lại thì nó chỉ có 2 cái luật thôi. Đó là như thế này. Assets và expense nó sẽ đi theo chung một quy luật, là khi mà debit là sẽ tăng lên và credit là giảm xuống. Còn liability và income thì theo chung một cái quy luật là debit thì giảm xuống, credit mới là tăng lên. Rồi các bạn nhìn cho kỹ và cố gắng nhớ cái này, tại vì sau này những cái video sau chúng ta sẽ cần những cái kiến thức này ha. Thì sau đây mình sẽ cho các bạn xem một cái ví dụ rất là đơn giản. Rồi, hôm nay chúng ta học về double entry accounting hay là double entry bookkeeping. Thì như hồi nãy mình nói, một cái giao dịch nó sẽ luôn tạo ra debit và credit. Thì hôm nay mình sẽ có 2 cái ví dụ hết sức là đơn giản và gần gũi với mọi người. Đó là giao dịch cash sale, có nghĩa là chúng ta bán cái gì đó mà thu về tiền mặt. Credit sale là chúng ta bán nhưng mà không có thu tiền liền, mà là phải ghi vào công nợ. Thì thường nếu mà theo cái cách trước khi mà có cái cách mà làm double entry được tạo ra bởi 2 cái anh người Ý đẹp trai hồi nãy đó, thì á người ta thường ghi nhận sổ sách theo cái kiểu là single entry rồi thôi. Ví dụ như sáng ra mở cửa hàng, bán được một cái món gì đó 100.000 đi, thì người ta sẽ ghi vào sổ là hôm nay tôi bán được 100.000. Ghi như vậy. Ta cứ ghi 100 vào thôi. Cái xong rồi tối đó người ta ngồi người ta đếm tiền lại, người ta mới nhớ ra sáng nay tôi thu được 100.000 của cái khách đó, 200.000 của cái khách đó, rồi 300.000 của cái khách nọ. Thì người ta là ghi nhận từng cái tài khoản của người ta riêng biệt như vậy, thì nó gọi là single entry, nó chỉ có một dòng thôi. Thì cái việc này nó sẽ làm lên cái vấn đề là chúng ta sẽ quên mất là tự nhiên tối đến thấy nguyên một đống tiền mà không nhớ là cái tiền nó thu từ của khách nào và khách nào còn nợ mình. Thì cái double entry nó đảm bảo là chúng ta sẽ không quên bất cứ cái ghi nhận tài khoản cho bất cứ một cái giao dịch nào đó ha. Thì trong double entry chúng ta sẽ không ghi nhận sale hay là doanh thu riêng lẻ kiểu như single entry, rồi tiền mặt hay là tài khoản ngân hàng riêng lẻ, mà chúng ta sẽ ghi kiểu này. Đối với một cái giao dịch mà mình bán hàng mà mình thu về tiền mặt liền ha, thì mình thường là sẽ có bán hàng một món gì đó 100.000 đi và mình thu về 100.000, thì doanh thu của mình là sẽ tăng lên, nhưng mà nó lại là credit nha, 100. Và chúng ta sẽ debit tiền mặt của chúng ta 100. Đó, thì bạn thấy chưa? Cũng là một cái giao dịch bán hàng bằng tiền mặt, nhưng mà chúng ta đã tạo ra được 2 cái entry. Đó là lý do tại sao nó gọi là double entry. Và cái dòng đỏ đỏ dưới đây là sao ha? Các bạn nhìn vào cái công thức mình làm, nó chỉ là sum của những cái dòng ở trên thôi. Thì hồi nãy mình có nói là debit lúc nào cũng phải bằng credit. Thì đây là cái dòng để mà mình kiểm tra đó, là cái debit của mình lúc nào cũng bằng credit. Nếu mà cái dòng này nó bằng 0 có nghĩa là mọi thứ đều tốt đẹp. Nếu mà cái dòng này nó không bằng 0 có nghĩa là có cái gì đó nó sai rồi, mình ghi nhận thiếu cái gì rồi. Ví dụ như bây giờ mình nói là mình bán hàng 100 đi, mà khách đưa mình có 90.000, họ thiếu tiền. Các bạn thấy không? Nếu mà mình ghi nhận cái kiểu này thì
cái dòng này nó sẽ hiện lên một cái lỗi là mình còn thiếu 10.000 ở đâu đó. Thì giờ mình ghi nhận cái 10.000 này ở đâu bây giờ? Thì nếu mà còn khách lại thiếu 10.000, nó là bữa sáng hôm sau quay lại trả đi ha, thì mình phải bỏ cái 10.000 này vào đây nè. Đó. Thì các bạn thấy là nó sẽ về số 0 lại. Cái dòng này rất là quan trọng ha. Thì đối với những cái công ty mà dùng hệ thống một cái phần mềm kế toán hay là một cái hệ thống quản trị doanh nghiệp và ERP á, thì cái việc này hệ thống nó sẽ kiểm tra tự động cho chúng ta, và nó sẽ không để xảy ra cái trường hợp là nó lúc nào nó cũng sẽ báo lỗi là chúng ta ghi nhận bị thiếu cái gì đó rồi. Đó là mục đích của cái dòng này ha. Bây giờ đến ví dụ thứ hai là một cái bán hàng nhưng mà có công nợ. Thì bây giờ mình theo nguyên tắc á, là thường là khi mà chúng ta ghi nhận một cái giao dịch đó là chúng ta sẽ debit trước rồi mới đến credit nha. Bây giờ mình sẽ làm ví dụ theo thứ tự đàng hoàng. Nếu mà chúng ta bán hàng có công nợ thì sao? Có nghĩa là khách hàng không có trả tiền mình liền, đúng không? Họ nợ mình đó. Thì cái đó là mình sẽ ghi nhận vào trade receivable đó. Thì chúng ta bán hàng gì đó được một triệu đi ha. Ghi như vậy. Thì khách hàng nợ mình 1 triệu. Và mình có doanh thu là 1 triệu. Và cái dòng check của mình nó bằng số 0 rồi đó, có nghĩa là mình ghi nhận đúng đủ rồi đó. Thấy chưa? Đây là cái mục debit của mình nè, đây là credit, đây là debit, đây là credit. Chưa? Khi mà các bạn đã hiểu, giống như là đến một lúc nào đó chúng ta tự động hiểu được cái này thôi, và chúng ta thấy nó thực sự là rất là đơn giản. Một cái giao dịch sẽ có debit và credit, và debit lúc nào cũng phải bằng credit. Vậy thôi ha. Trong những cái bài tiếp theo trên cái file Excel này, các bạn thấy là mình đã chuẩn bị cho những cái bài tiếp theo rồi ha. Thì chúng ta sẽ đi sâu vào những cái quy luật hồi nãy mình nói đó cho mỗi loại tài khoản. Hôm nay chỉ là ví dụ đơn giản thôi. Các bạn hãy ủng hộ kênh bằng cách like, chia sẻ và subscribe. Nếu có nhu cầu được tư vấn cụ thể hơn thì có thể liên hệ lại với mình trên địa chỉ email hoặc là tài khoản LinkedIn trên màn hình. Xin chào.